Vâng, xin chào mừng toàn thể quý vị bạn quay trở lại với kênh Bà Hồng Audio. Video clip lần này xin mời mọi người cùng test bộ âm thanh khuyến mại giá rất tốt, chỉ có 51 triệu đồng cho cái combo, bao gồm một cặp loa BVK704S1 và một chiếc âm ly Denon DRA800H. Đây là chiếc âm ly tích hợp đầy đủ những cái tính năng, những cái công nghệ mới nhất của Denon áp dụng cho chiếc âm ly này. Kết nối được với hầu hết mọi nguồn phát hiện nay trên thị trường, bao gồm cả phono, cả CD, cả DVD, cả TV, cả điện thoại, cả máy tính, vân vân. Và có chức năng kết nối Bluetooth, kết nối Wi-Fi để chúng ta có thể stream online và chơi ở các trang mạng trực tuyến. Về trực tiếp chiếc âm ly này rất là tuyệt vời. Đây là hàng nhập khẩu chính hãng, bảo hành 1 năm, có mức giá lít là 17 triệu 850 nghìn đồng. Hôm nay em ghép với lại cặp loa BVK704S1. Đây là mẫu loa sản xuất tại Anh Quốc, và là một trong những cặp loa rất hay, có kích thước phù hợp với những diện tích phòng từ khoảng dưới 30 mét vuông. Cặp loa này thì có cấu trúc là 3 loa 3 đường tiếng, trong đó một loa bass 16,5 cm màng giấy gân cao su, một loa mid 16,5 cm màng Kevlar gân cao su. Loa mid này thì được làm từ màng Kevlar. Màng này thì thường sử dụng để sản xuất áo chống đạn, do có đặc tính là nhẹ và độ bền cao. Chính vì vậy thì giúp cho việc dao động của giải trung rất là tốt và đáp ứng được cả giải trung trầm cho tới trung cao. Và một loa chép được đặt ở trên nóc. Loa 3 đường tiếng chất âm dày dặn, phối ghép rất là hợp với chiếc âm ly Denon DRA800H này. Và combo này thì chỉ có mức giá là 51 triệu đồng, bên em bao ship trên toàn quốc, cũng như là tặng dây dẫn phụ kiện setup cho anh em. Anh em quan tâm liên hệ trực tiếp với em để có những mức giá tốt nhất, giao lưu cùng với mọi người theo số điện thoại ở bên dưới màn hình đây. Bây giờ thì xin mời mọi người chúng ta cùng nhau đeo tai nghe và cảm nhận âm thanh đến từ bộ phối ghép này nhé. We'll be right back.
làm sao cho em vui, còn lại cho em vui bằng môi trên đôi môi, ôi tuyệt vời. Đêm nay anh biết em thương nhiều, buồn tênh trên gác khuya quanh. Để cho anh yêu em, tình yêu ta trao nhau.